Chúc mừng bạn, lúc điện thoại sắp cạn pin, lại vô tình lướt trúng bộ phim kinh dị dân gian Indonesia này. Đây không chỉ đơn thuần là một phim hù dọa, mà còn là chiếc gương soi thấu đáy xã hội, phản chiếu sự lạnh lùng đằng sau nạn bắt nạt học đường và sự sụp đổ của ý chí. Vì cái đáng sợ của phim này chưa bao giờ là máu me hay tiếng thét trực diện, mà là ẩn dụ thấm trong từng khung hình. Khi một người cha tận tụy biết con mình bị bắt nạt, đã dùng mọi cách hợp pháp để cầu xin nhà trường, mà chỉ nhận lại sự khinh thường, trà đạp vô tận, thì cuối cùng ông sẽ hóa thành ác quỷ thế nào? Cảnh báo trước, phim này thật sự rất đáng sợ. Ai có người yêu thì gọi người yêu, ai chưa có thì gọi cảnh sát giùm mình luôn nhé. Giờ thì bắt đầu thôi. Chuyện xảy ra ở một ngôi làng nhỏ Indonesia. Mark là một nông dân chất phác, thật thà, cuộc sống dù nghèo khó, nhưng trong lòng luôn tràn đầy yêu thương và day dứt vì gia đình. Con trai anh, Sơ, là niềm hy vọng duy nhất của anh trên đời. Nhưng sau ngôi làng tưởng như yên bình ấy, lại ẩn giấu nạn bắt nạt học đường bẩn thỉu. Kinh tởm nhất, Mark từng tận mắt thấy con bị đánh. Sau đó, nhóm đó còn mua chuộc cả chủ tiệm tạp hóa. Vì gia đình mấy đứa khốn đó đều có quyền có thế, nên chủ tiệm cũng không dám lên tiếng. Ngày Sơ ra đời, Mark đã tìm đến hiệu trưởng, chọn tin tưởng vào ngành giáo dục, yêu cầu xử lý mấy học sinh đó. Anh đã không biết bao lần đẩy cửa phòng hiệu trưởng, hạ mình cầu xin, mong nhà trường quản lý những đứa bắt nạt con mình. Nhưng hiệu trưởng luôn lạnh lùng thờ ơ, vì gia đình của những đứa bạo hành đó đều là dòng họ quyền thế trong làng. Quyền lực của họ như một quả núi, đè bẹp mọi lương tâm trong trường học. Giáo viên im lặng cúi đầu, hiệu trưởng thì lánh né. Điều đó như muốn nói với Mark, làng con anh trong làng này đáng bị trà đạp. Thậm chí họ còn lấy việc tốt nghiệp của Sơ ra đe dọa, bắt Mark đừng tới trường gây rối nữa. Lúc đó, trái tim anh hoàn toàn chết lặng. Không ai quan tâm những vết thương đầy người Sân, không ai để ý ánh mắt bất lực của một người cha. Trong trường của Sơ, có một cô giáo chủ nhiệm tinh ý, tên Mickey đã nhận ra điều bất thường. Cô gọi Sơ lên phòng để hỏi chuyện, mong có thể giúp được em. Nhưng Sơ quá hiểu thủ đoạn của nhóm bạo hành đó, nên trước mặt cô, em chẳng dám nói gì. Cùng lúc đó, Mark trong tuyệt vọng dần trở nên im lặng, không còn đến trường gây chuyện nữa. Anh suốt ngày chui rúc trong một kho cũ sau nhà, nghiên cứu thứ bùa thuật tổ tiên để lại, một truyền thuyết dân gian về phân thân linh. Trong văn hóa dân gian Indonesia, nó chính là hiện thân của mặt tối trong con người. Nói đơn giản, nếu trong lòng một người chứa đầy ác niệm, đau khổ hoặc oán hận tận cùng, họ có thể triệu hồi ra bản sao ẩn giấu trong góc tối của mỗi người. Những thứ đó không có lý trí hay tình cảm con người, chỉ biết tuân lệnh và giết chóc. Cuối cùng Mark cũng luyện thành bùa thuật. Vào một đêm gió gào thét, anh đi sâu vào rừng ngoài làng, tiến hành nghi lễ triệu hồi cấm kỵ ấy, triệu hồi ra bản sao của mẹ Sơ. Cảnh này lại vô tình bị Sơ bắt gặp, dù sợ đến hồn vía lên mây, nhưng ai mà không khao khát một lần được mẹ ôm. Còn về phía Mickey, cô cũng phát hiện manh mối, biết Sơ bị bắt nạt ở trường, nên tối đó cô tìm đến hiệu trưởng. Nhưng rõ ràng cô thấy có người trong phòng, đẩy cửa vào thì hiệu trưởng lại biến mất. Chỉ trong chớp mắt, ông ta đã nằm trên sàn. Cô lật người ông lại và kinh hoàng phát hiện ông đã chết thảm. Cảnh sát nhanh chóng có mặt tại hiện trường, nhưng kỳ lạ là căn phòng trống trơn, chẳng có gì. Mọi người đều nghĩ Mickey bị loạn thần, ngay cả cô cũng tự nghĩ mình nhìn nhầm. Hôm sau, Mickey đích thân đến nhà Sơn, đón em đi học, nhân tiện hỏi thêm tình hình. Sau khi hai người rời đi, gã bảo vệ trường tìm gặp Mark, nói rằng tối qua hắn thấy chiếc xe đẩy của anh đậu ngay trước cổng trường, ra dấu áng chỉ muốn tiền bịt miệng. Mark vui vẻ đồng ý ngay và bảo hắn cứ đợi ngoài cổng. Vì vụ ồn ào tối hôm trước, Mickey trở thành tâm điểm bàn tán ở trường. Lúc này hiệu trưởng đang ở trong phòng, nhưng gương mặt ông trông vô hồn lạ thường. Trên bàn còn vương nhiều thứ kỳ dị. Mickey vì mệt mỏi nên không hề để tâm đến điều bất thường ấy. Trên đường đi, cô còn gặp gã bảo vệ, mặt hắn cũng tái sáng, cử chỉ cứng đờ máy móc như một con rối bị sợi dây đỏ điều khiển. Dù chuyện đêm qua khiến cô bối rối, nhưng vụ bắt nạt trong trường vẫn phải tiếp tục điều tra. Cô gọi vài nghi phạm lên phòng để tìm hiểu sự việc. Không ngờ mấy đứa bạo hành chẳng hề sợ cô, còn giả vờ ngang ngược, buông lời trêu chọc, khiến Mickey vô cùng tức giận. Cô không biết mình đã vô tình làm khổ Sơ thêm. Vừa rời phòng, chúng liền chặn em trong nhà vệ sinh, hành hạ em một cách tàn nhẫn, còn sỉ nhục em không thương tiếc, khiến vết thương tâm lý của Sơ càng thêm nặng. Mark nhìn thấy tất cả nên quyết định đẩy nhanh kế hoạch trả thù. Người đầu tiên anh tìm đến là mẹ của Mickey. Bà từng là một lãnh đạo của trường. Lúc trước Mark cũng từng tìm đến bà trước tiên, vì con trai bà cũng là một trong những đứa bạo hành. Chỉ là lời tố cáo của bà chẳng được yên ổn, ngược lại con trai bà còn bị trả thù nặng hơn. Dù giờ người phụ nữ ấy đã liệt nửa người, nhưng điều đó chẳng thể ngăn được sự trả thù của Mark. Đến sáng hôm sau, Mickey vui mừng phát hiện mẹ mình, vốn bị liệt giờ đã đi lại bình thường. Hai chị em chẳng nhận ra điều bất thường, trong lòng chỉ có niềm vui khôn xiết. Tối đó nhóm bạo hành lại tụ tập, con trai trưởng làng vẫn là đầu sỏ. Lần này chúng tính trừng trị C cho hả dạ, vì ban ngày Mickey đã tìm đến nhà trưởng làng, khiến hắn bị cha mình tát cho mấy cái. Hắn cho rằng tất cả là do Sơ giở trò sau lưng. Con trưởng làng sai hai đứa tay chân đi tìm Sơ. Giữa đường chúng đụng phải Mark, hai đứa không biết trời cao đất dày, còn hỏi anh tin tức về Sơ. Đường lên thiên đường không đi, lại tự dẫn xác xuống địa ngục.
Khi hai đứa quay lại tiệm tạp hóa, mặt mày tái xám, chẳng còn giống người thường, nhưng không ai để ý điều bất thường ấy. Đêm đó Mark bắt đầu cuộc tàn sát điên cuồng. Anh ra tay với con trai vị cha xứ trên đường, rồi thẳng tiến đến tiệm tạp hóa, tiện tay xử luôn bà chủ tiệm. Toàn là những kẻ anh muốn trả thù, nhưng không ngờ, ngay lúc đang giết người thì bị Mickey bắt gặp từ ngoài. Cảnh tượng trước mắt khiến cô bàng hoàng tận đáy lòng, vì không dám một mình xông vào. Mickey chỉ còn cách chạy khắp làng kêu cứu, nhưng chẳng nhà nào chịu mở cửa. Dù nghe thấy cũng chẳng ai muốn giúp, cả ngôi làng lạnh lùng đến tận cùng. Như thể ai cũng biết Sơ bị bắt nạt, nhưng vẫn chọn cách nhắm mắt làm ngơ. Đúng lúc đó Mickey gặp được Mark, liền vội kéo anh đi giúp mình. Cô đâu biết người trước mặt chính là hung thủ. Khi hai người đến tiệm tạp hóa, chuyện kỳ lạ lại xảy ra. Trong nhà chẳng có xác bà chủ tiệm đâu cả, ngược lại bà vẫn sống khỏe mạnh, chỉ là gương mặt bà trông rợn người đáng sợ. Mickey chỉ thấy da đầu tê dần, nghĩ rằng mình lại bị ảo giác, nhưng đứa cháu gái của bà chủ tiệm biết sự thật, người trước mặt căn bản không phải bà nội mình. Itu bukan nenek. Bukan nenek. Itu bukan nenek. Mama Pur. Mama Pur, tunggu, Pak. Pak, saya nggak mungkin salah, Pak. Saya yakin saya lihat, Pak. Neati diserang, Pak. Lehernya ditusuk, Pak. Ibu lihat siapa orangnya? Tapi saya yakin pelakunya masih di sekitar sini, Pak. Ini sudah berkali-kali, Pak. Berkali-kali. Saya heran kenapa nggak ada satupun warga yang percaya sama saya, Pak. Seenggaknya polisi bantu untuk selidiki lagi. Sekarang kalau udah gini, saya harus gimana, Pak? Saya harus ngomong sama siapa? Warga di sini udah biasa diam aja kalau ngeliat hal yang nggak bener. Apalagi yang mereka nggak lihat. Menurut saya, mending ibu diam daripada disangka gila. Đến hôm sau, mọi chuyện như chưa từng xảy ra, ngôi làng vẫn yên bình như thường lệ. Khi đi qua tiệm tạp hóa, Mickey kinh hoàng phát hiện bà chủ có gì bất thường, như một con rối bị giật dây, cứ lặp đi lặp lại một hành động. Điều này khiến cô nhớ đến mẹ mình ở nhà, cũng lặp lại đúng một động tác như vậy. Mickey đến nhà vị cha xứ, kể lại mọi chuyện đang xảy ra trong làng, nhưng ông chẳng mấy để tâm, chỉ dạy cho cô một câu chú: nếu cảm thấy điều gì bất thường, thì niệm chú sẽ khiến đối phương hiện rõ nguyên hình. Ông trao cho Mickey cách giữ mạng, nhưng lại không giữ được mạng mình, vì con trai ông cũng là một trong những kẻ bạo hành. Tối đó khi ông đang dẫn các tín đồ cầu nguyện, con trai ông bỗng tỏa ra mùi hôi thối. Dân làng chịu không nổi nên lần lượt về nhà. Đến khi ông nhận ra điều bất thường, con trai mình đã biến thành ác linh, ông vội chạy khỏi nhà, nhưng Mark đã đứng chờ sẵn từ lâu. Còn với Mickey, khi về đến nhà, dùng câu chú của cha xứ để thử mẹ mình, không ngờ lại phơi bày nguyên hình thật của bà. Hai chị em hoảng loạn khi nhìn thấy bộ dạng của mẹ, khuôn mặt méo mó rõ là không phải người thường. Cả hai vội vàng chạy khỏi nhà. Trên đường, họ dùng câu chú thử lần lượt với bảo vệ trường và bà chủ tiệm. Cả hai cũng nhận ra nguyên hình không phải người. Trong lúc nguy cấp, họ tìm đến cha xứ, nhưng không ngờ ông cũng đã bị hại. Cùng Đường, hai người tìm đến nhà trưởng làng. Mickey kể lại việc ngôi làng đang bị hãm hại, nhưng trưởng làng chẳng tin lời họ nói, chỉ cho rằng Mickey đang nói nhăng nói cuội. Con trai trưởng làng còn cười nhạo họ thật tệ. Sau đó cả hai bị đuổi ra ngoài. Trên đường về, hai chị em chợt nhận ra những người biến thành quái vật hình như đều từng bắt nạt Sơn. Ngay cả em trai cô cũng là một trong số đó, dù chưa từng ra tay, nhưng vẫn luôn là một thành viên trong nhóm bạo hành ấy. Nghĩ đến đây, họ tìm đến nhà Sơn, nhưng Mark không có ở nhà. Sau khi biết chuyện kỳ lạ đang xảy ra trong làng, Sơn cũng không giấu nữa. Em dẫn cả hai đến căn phòng phía sau nhà, nơi cha em đặt bùa thuật, và mẹ Sơn cũng ở đó. Mickey lập tức niệm câu chú. Ngay sau đó mẹ Sơn liền biến đổi hình dạng. Cảnh tượng đáng sợ ấy khiến cả ba khiếp vía. Quái vật siết chặt cổ Mickey. Lúc nguy cấp, em trai cô ném con búp bê vào lửa, mẹ Sơn cũng theo đó tan thành khói bụi. Họ phát hiện rất nhiều tên trong căn phòng đó, trong đó có cả mẹ của hai chị em. Nhưng giờ chẳng còn thời gian để đau lòng, phải nghĩ cách báo cho dân làng càng sớm càng tốt. Còn Mark lúc này đã đến nhà trưởng làng, đã đến lúc kẻ gây ra tất cả phải trả giá. Tên khốn này lúc bắt nạt người khác thì hung hăng lắm, giờ đến lúc nguy hiểm chỉ biết van xin. Mark không cho hắn cơ hội nào, trả lại cho hắn tất cả những gì con anh từng chịu. Tiếng động lớn cuối cùng đã thu hút người đến. Trưởng làng vừa hét vừa đuổi theo. Cuối cùng Mark bị dân làng bao vây, một mình khó chống lại số đông. Sơn muốn xông lên bảo vệ cha, nhưng bị trưởng làng hất ngã. Dân làng nhấc Mark lên cao,
định thiêu sống anh ngay tại chỗ. Ngay lúc đó, Mark niệm chú, toàn bộ những bản sao quái vật xuất hiện, bảo vệ cha con anh phía sau. Mickey nhìn bản sao của mẹ mà nước mắt giàn giụa, hỏi Mark vì sao lại giết bà. Pura-pura peduli. Tapi nggak ngelakuin apa-apa ketika mereka ngelecehin saya berkali-kali. Kenapa ibu saya, Pak? Karena kalian semua diam. Kalau cara yang baik tidak bisa nyiptain keadilan, nggak ada cara lain kecuali kekerasan. Có lẽ câu trả lời quá nặng nề, khiến Mickey một lúc khó lòng chấp nhận. Cô lập tức niệm chú để điều khiển đám quái vật, muốn giải trừ sự khống chế của Mark với chúng. Nhưng Mark cũng không chịu kém. Dù sao đám quái vật này đều do anh tạo ra. Đám quái vật quay sang nhằm vào Mickey, thì chặt cô xuống đất. Thấy chị mình sắp gặp nguy, em trai vội nhặt con búp bê trên đất, ném thẳng vào đống lửa. Những bản sao quái vật khi mất kiểm soát, lần lượt biến mất khỏi người Mickey. Trưởng làng là người đầu tiên nhận ra điều này, lập tức kích động dân làng, bắt giữ cha con Mark. Ai cũng như nổi điên. Thấy cảnh đó, hai chị em Mickey liền cứu Sơ ra, đưa em rời khỏi làng. Trước khi đi, Sơ tận mắt thấy cha bị đánh chết tàn nhẫn. Từ đó, hạt giống trả thù gieo sâu trong lòng em. Đến đây phim kết thúc. Người ta vẫn nói nhân tính vốn lương thiện, nhưng khi bất công trở thành lẽ thường, khi im lặng trở thành lựa chọn của số đông, khi không một ai chịu triệt tay giúp đỡ, thì cái gọi là thiện lương còn sót lại được bao nhiêu? Một người cha tận tụy, khi con mình bị bắt nạt ở trường, đã thử mọi cách hợp pháp để giải quyết, nhưng chỉ nhận lại sự khinh thường, trà đạp, cuối cùng tự biến mình thành ác quỷ. Bộ phim này thật sự đáng để chúng ta suy ngẫm. Bắt nạt học đường chưa bao giờ là chuyện đùa. Bạn nghĩ đó chỉ là trò trẻ con nghịch nhau, nhưng nó có thể khiến tâm lý của kẻ yếu thế gieo mầm hủy diệt tất cả từ đó. Hãy đối xử tốt với những người bị cô lập, tẩy chay ở trường học, và đừng để sự lạnh lùng của bạn gây ra một bi kịch không thể cứu vãn. Câu chuyện hôm nay xin chia sẻ đến đây. Hẹn gặp lại các bạn ở kỳ sau.